Thưa quý vị và các bạn, tối ngày 17 tháng 4, tức mùng 9, 3 âm lịch, tại sân lễ hội khu di tích quốc gia đặc biệt Cố đô Hoa Lư, tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Ninh Bình long trọng tổ chức kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh Đinh Tiên Hoàng đế 9/24/2024 và khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2024. 신사숙녀 여러분, 4월 17일 금력 3월 9일 저녁 민빈성 당위원회, 인민위원회, 그리고 베트남 조국전선위원회는 호아루 고대수도 국가특별사적지 축제장에서 딘 티엔 호앙 황제 924-2024 탄생 1100주년 기념식 및 2024 호아루 축제 개막식을 엄숙히 거행했습니다. Dự kỷ niệm và khai mạc lễ hội, đại biểu Trung ương có các đồng chí Nguyễn Thị Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban công tác đại biểu Quốc hội thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Phó trưởng ban tổ chức Trung ương, Nguyên Bí thư tỉnh ủy Ninh Bình, Lâm Thị Phương Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chánh Văn phòng Thường trực Văn phòng Trung ương Đảng, Phạm Tất Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng ban Thường trực Ban Dân vận Trung ương. 축제 기념식 및 개막식에는 응우엔 티탄당 중앙위원회 위원, 국회 상임위원회 산하 국회대표단 사무위원회 위원장, 중앙조직위원회 부위원장, 전 닌빈성 당위원회 서기, 람티 푸옹 탄당 중앙위원회 위원, 중앙당위원회 상무실 부실장, 팜타탕 당 중앙위원회 위원, 중앙대중동원위원회 상무실 부실장 등 중앙위원회 대표들이 참석했습니다. Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Nguyên Bí thư tỉnh ủy Ninh Bình, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, Nguyễn Tiến Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Cà Mau. 응우엔 티투하, 웬티 서즈데이하, 베트남 공산당 중앙위원회 위원, 베트남 조국전선 중앙위원회 부주석 겸 총서기, 전 닌빈성 당위원회 서기, 전 꾸옥토 트렌 콱투 중장, 베트남 공산당 중앙위원회 위원, 공안부 중앙당위원회 부서기, 공안부 차관, 응우엔 티엔하이, 됴 텐하이, 베트남 공산당 중앙위원회 위원, 까마오성 당위원회 서기 겸 성인민평의회 의장. Các đồng chí ủy viên dự khuyết ban chấp hành Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban, ủy ban, văn phòng bộ, ngành, đoàn thể Trung ương, tạp chí Cộng sản, lãnh đạo một số tỉnh, thành phố, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể cùng tướng lĩnh lực lượng vũ trang là con em quê hương Ninh Bình. 당 중앙위원회 후보위원 동지들, 중앙위원회, 각 부처, 지부, 대중조직의 지도자들, 공산잡지 편집자, 일부 성 및 시의 지도자들, 그리고 현재 및 과거 중앙위원회, 각 부처, 지부, 대중조직의 지도자들이었던 동지들, 그리고 닌빈성 출신의 군 장성들. Đại biểu tỉnh Ninh Bình dự kỷ niệm và khai mạc lễ hội có các đồng chí Đoàn Minh Huân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy, Mai Văn Tuất, Phó Bí thư Thường trực tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Phạm Quang Ngọc, Phó Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh. 닌빈성에서 열린 축제 기념식 및 개막식에는 도안민 환당 중앙위원회 위원 겸 성당위원회 서기, 마이반 투하성 당위원회 상임부서기 겸 성인민위원회 주석, 팜광 응옥 성당위원회 부서기 겸 성인민위원회 주석이 참석했습니다. Cùng dự có các đồng chí nguyên thường trực tỉnh ủy, các đồng chí ủy viên, nguyên ủy viên ban thường vụ tỉnh ủy, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, các đồng chí ủy viên ban chấp hành Đảng bộ tỉnh, lãnh đạo các sở, ban, ngành, đoàn thể của tỉnh, lãnh đạo các huyện, thành phố, lãnh đạo xã Trường Yên và đông đảo nhân dân địa phương, du khách thập phương. 이 행사에는 전직 성당 상무위원, 현직 및 전직 성당 상무위원, 성인민위원회, 베트남 조국전선성위원회 및 성국회 대표단의 지도자 및 전직 지도자, 성당위원, 성산하부서, 기관 및 단체의 지도자, 시군 지도자, 쯔엉엔면 지도자, 그리고 수많은 지역 주민과 각지에서 온 관광객들이 참석했습니다. Trong không khí trang trọng và thành kính, đồng chí Phạm Quang Ngọc, Phó Bí thư tỉnh ủy,
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh trình bày diễn văn kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh Đinh Tiên Hoàng đế và khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2024. 엄숙하고 경건한 분위기 속에서 판광응옥 동지, 성당위원회 부서기 겸 성인민위원회 주석는 딘띠에노왕 황제 탄생 1100주년을 기념하고 2024년 호화루 축제를 개막하는 연설을 했습니다. Diễn văn khẳng định, sự cố còn ghi, Đinh Bộ Lĩnh sinh năm Giáp Thân 924 tại làng Đại Hữu, Châu Đại Hoàng, nay là xã Gia Phương, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình. Cha ông là Thứ sử Châu Hoan Đinh Công Chứ, quê làng Đại Hữu, mẹ là Đàm Thị. 연설은 다음과 같이 확언합니다. 옛 역사 기록에 따르면 인보리는 924년 저프된 닌빈성 자비해년 자프억면 다이후 마을에서 태어났습니다. 그의 아버지는 다이후 마을 출신으로 차우후안의 태수였던 딘꽁트루였고 어머니는 담티였습니다. Cha mất sớm, Đinh Bộ Lĩnh theo mẹ về quê, nương nhờ chú ruột. Vốn con nhà quan tướng, lại thường xuyên được dùi mài binh thư, rèn luyện võ nghệ. Đinh Bộ Lĩnh tỏ ra thông minh, tài giỏi ngay từ thuở thiếu thời. Ông được các bạn Chan Châu cùng trang lứa tôn làm đầu mục, bè hoa lao làm cờ, chia quân đánh trận, thể hiện chí khí, tài năng ngay từ khi nhỏ tuổi. Được các bạn quê, cùng trang lứa như Đinh Điền, Nguyễn Bạc, Lưu Cơ, Trịnh Tú, kết nghĩa anh em, tôn làm thủ lĩnh. 딘보리는 아버지를 일찍 여의고 어머니와 함께 고향으로 돌아와 삼촌의 도움을 받으며 자랐습니다. 고위 관리 집안에서 태어나 군사 전략과 무술을 꾸준히 연마한 그는 어려서부터 총명하고 재능이 뛰어났습니다. 갈대를 깃발 삼아 전투에서 부대를 나누는 등 어린 시절부터 뛰어난 기계와 재능을 보여주며 동료 물소 유목민들에게 존경받는 지도자가 되었습니다. 딘디엔, 응우옌박, 루코, 찐뚜 등 동료들과 의형제를 맺고 그들의 지도자로 추앙받았습니다. Năm 944, Ngô Quyền mất, triều đình rối ren, xã hội loạn lạc, các thổ hào, thủ lĩnh địa phương nổi dậy các cứ xưng hùng, xưng bá, đất nước lâm cảnh bi thương, sự cố gọi là loạn 12 sứ quân. Nổi chí anh hùng, dương cao cờ nghĩa, Đinh Bộ Lĩnh đã đứng lên gánh vác trọng trách thống nhất Giang Sơn. Với khí phách và tài thao lược, nhân dân khắp các vùng theo về rất đông, thế và lực của Đinh Bộ Lĩnh ngày càng lớn mạnh, thắng lợi lấy lừng, được tụng xưng là Vạn Thắng Vương, rồi tiến lên hoàn thành sứ mệnh đánh dẹp và thu phục cục diện 12 sứ quân. 944년 옥구엔이 죽은 후 조정은 혼란에 빠지고 사회는 혼돈에 휩싸였으며 지방 족장들과 지도자들이 권력을 장악하고 지배권을 주장하며 나라는 비극에 휩싸였습니다. 이 시기는 역사의 12군주의 난으로 알려져 있습니다. 영웅적인 야망과 정의의 깃발을 높이 든 딘보리는 나라를 통일하는 책임을 짊어지게 되었습니다. 그의 용기와 뛰어난 전략으로 각 지역 사람들의 지지를 얻었고 그의 권력과 영향력은 점점 더 커져갔습니다. 그는 눈부신 승리를 거두어 만승왕이라는 칭호를 얻었고 마침내 12군주를 진압하고 복속시키는 임무를 완수했습니다. Năm 968, Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế, hiệu là Đại Thắng Minh Hoàng đế, đặt tên nước là Đại Cổ Việt, niên hiệu Thái Bình, lấy Hoa Lư làm kinh đô, khai mở nền chính thống quốc gia, mở đầu một kỷ nguyên mới, thống nhất Giang Sơn, phục hưng dân tộc, nâng tầm vị thế đất nước, tiếp tục củng cố vững chắc nền tự chủ, độc lập dân tộc mà họ Khúc, họ Ngô trước đó đã giành được sau ngàn năm Bắc thuộc. 968년 딘보리는 대탕민왕덕으로 즉위하여 국명을 데꼬비에스로 하고 연호를 타이빈으로 정했으며 하루를 수도로 삼았다. 이는 국가 정통성의 시작을 알리는 사건이었으며 새로운 시대를 열고 나라를 통일하고 민족을 부흥시키며 국가 위상을 높였다. 또한 천년간의 중국 지배 이후 국 왕조와 응호 왕조가 이룩했던 민족 독립과 자립을 더욱 공고히 했다. Ngay sau khi lên ngôi hoàng đế, Đinh Tiên Hoàng đã xây dựng bộ máy nhà nước từ trung ương đến địa phương, xây dựng cung điện, thiết chế triều nghi, thực hiện chế độ quân sự ngụ binh ưu nông, chia đất nước thành 10 đảo, cử người tài giỏi đức độ cai quản, thực hiện chính sách ngoại giao độc lập, tập trung chăm lo phát triển nông nghiệp, thủ công nghiệp, xây dựng nền văn hóa đặc sắc, cho phát hành tiền Thái Bình Hưng Bảo, tiền kim loại đầu tiên của Việt Nam, khẳng định dấu ấn của nền tài chính độc lập thời sơ khai.
딘티엔 호황 황제는 즉위 직후 중앙에서 지방에 이르기까지 국가기구를 구축하고 궁궐과 의례 시설을 건설했으며 농업과 병역을 결합한 군사 제도를 도입했습니다. 또한 나라를 10개 성으로 나누고 재능 있고 덕망 있는 인물들을 통치자로 임명했습니다. 그는 독자적인 외교 정책을 추진하고 농업과 수공예품 개발에 주력했으며 독자적인 문화를 건설했습니다. 더불어 베트남 최초의 금속 화폐인 타이빈 훙바오를 발행하여 초기 단계부터 독립적인 금융 시스템을 구축했음을 보여주었습니다. Qua đó đã khẳng định mạnh mẽ nền độc lập dân tộc, vị thế quốc gia, lòng tự tôn, tinh thần tự lực, tự cường, ý chí phục hưng dân tộc, tạo nền tảng vững chắc cho đỉnh đô Thăng Long, Hà Nội và thúc đẩy hình thành nền văn minh Đại Việt. 이는 민족의 독립, 국가적 위상, 자존심, 자립심, 그리고 민족 부흥의지를 강력하게 확고히 했으며 탕농 하노이를 수도로 건설하고 대월 문명 형성을 촉진하는 견고한 토대를 마련했습니다. Sau khi Đức vua mất, quần thần đã suy tôn là Tiên Hoàng đế, kế tục sự nghiệp huy hoàng của Đinh Tiên Hoàng đế, triều đại nhà Tiền Lê, rồi nhà Lý đã lãnh đạo quân và dân cả nước bảo vệ vững chắc nền độc lập dân tộc, mở mang bờ cõi, xây dựng Đại Cổ Việt trở thành quốc gia hưng thịnh, vươn lên mạnh mẽ trong cấu trúc quyền lực khu vực lúc bấy giờ. 왕이 죽은 후 신하들은 그를 초대 황제로 추대했다. 딘티엔 호황 황제의 영광을 계승한 초길의 왕조와 이후 리 왕조는 전국을 이끌고 군대와 백성을 이끌며 국가의 독립을 굳건히 수호하고 영토를 확장하여 대꼬비엣을 번영하는 국가로 건설하고 당시 지역 권력 구조에서 강력한 위치를 차지하게 했다. Thân thế và sự nghiệp của Đinh Tiên Hoàng đế luôn gắn liền với quá trình thống nhất Giang Sơn, hình thành nhà nước phong kiến trung ương tập quyền đầu tiên trong lịch sử dân tộc, khai sinh quốc hiệu Đại Cổ Việt, khẳng định mạnh mẽ ý chí phục hưng dân tộc, dựa trên bản lĩnh độc lập, tự chủ, tự lực, tự cường, tầm vóc lịch sử vĩ đại, khát vọng độc lập, thống nhất, xây dựng quốc gia hùng cường của Đinh Tiên Hoàng đế gắn với quốc hiệu Đại Cổ Việt, với vai trò, vị thế của kinh đô Hoa Lư đã trở thành tài sản vô giá của dân tộc ta, nhân dân ta. 딘티엔 호황 황제의 생애와 업적은 국가 통일 과정, 역사상 최초의 중앙집권적 봉건 국가 건설, 대꼬비엣, 데라토이라는 국명 탄생, 그리고 독립, 자립, 자력에 기반한 민족 부흥의지의 강력한 표명과 불가분의 관계에 있습니다. 딘티엔 호황 황제의 위대한 역사적 위상, 독립과 통일, 강대국 건설에 대한 열망, 그리고 대꼬비엣이라는 국명과 수도 호아루, 부로의 역할과 위상은 우리 국가와 국민에게 귀중한 자산이 되었습니다. Tri ân công đức của ông, nhân dân và thể chế nhà nước các thời kỳ đã cho lập đền thờ tại khu vực cung điện xưa, hàng năm tổ chức lễ hội Hoa Lư, lễ hội lớn, được tổ chức như lễ trọng. Cho đến ngày nay vẫn là hoạt động sinh hoạt văn hóa tinh thần độc đáo, đặc sắc riêng có của người dân cố đô Ninh Bình, là điểm hẹn của nhân dân và du khách trong nước, quốc tế, nơi bày tỏ lòng tôn kính với các bậc tiên đế, các anh hùng hào kiệt đã có công dựng nước, giữ nước và được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia từ năm 2014. 그의 공적에 감사하는 마음으로 여러 시대의 백성과 국가기관들은 옛 궁궐터에 그의 사당을 건립하고 매년 호하루 축제를 성대하게 개최해 왔습니다. 오늘날까지 이 축제는 닌빈 예수도 사람들의 독특하고 특별한 문화적, 정신적 활동으로 남아있으며 주민들과 국내외 관광객들이 만나는 장소이자 국가 건국과 보존에 기여한 조상과 영웅들에게 경의를 표하는 곳입니다. 또한 2014년에는 국가 무형문화유산으로 지정되었습니다. Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình luôn coi trọng, gìn giữ, phát huy những giá trị tốt đẹp của lễ hội Hoa Lư như gìn giữ hồn cốt linh thiêng của cố đô ngàn năm, để sự nghiệp vĩ đại của Đức Đinh Tiên Hoàng đế luôn sống mãi với thời gian và non sông đất Việt. 닌빈성 당위원회와 정부, 그리고 닌빈성 주민들은 천년 역사를 자랑하는 고대 수도의 신성한 정신을 보존하듯 호하루 축제의 아름다운 가치를 항상 소중히 여기고 보존하며 장려해왔습니다. 이는 딘티엔 호황 황제의 위대한 업적이 베트남 땅 위에 영원히 살아남도록 하기 위함입니다. Tự hào về mảnh đất sinh ra người anh hùng dân tộc Đinh Tiên Hoàng đế, với ý chí và khát vọng vươn lên, trong những năm qua, Đảng bộ,
chính quyền và nhân dân tỉnh Ninh Bình đã luôn đoàn kết, thống nhất, chủ động, sáng tạo, phát huy truyền thống hào hùng của cha ông và tiềm năng, lợi thế, nhất là giá trị truyền thống tốt đẹp của con người, vùng đất cố đô, vượt qua mọi khó khăn, thách thức, đạt được những thành tựu quan trọng, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực. 민족 영웅인 티엔 호황 황제를 배출한 땅에 대한 자부심과 부흥에 대한 열망을 바탕으로 최근 몇 년 동안 닌빈성 당위원회, 정부, 그리고 인민은 한마음으로 적극적이고 창의적으로 조상의 영광스러운 전통과 잠재력, 특히 고대 수도의 땅과 인민이 지닌 고귀한 전통 가치를 드높여 모든 어려움과 도전을 극복하고 각 분야에서 중요하고 포괄적인 성과를 이루어냈습니다. Kinh tế liên tục tăng trưởng cao, tỷ trọng công nghiệp, xây dựng và dịch vụ chiếm 90% GDP. Từ năm 2022 đã trở thành tỉnh từ cân đối ngân sách, thu nhập bình quân đầu người đứng thứ 12, 63 tỉnh, thành phố của cả nước. Các chỉ số về chuyển đổi số, đổi mới sáng tạo, cải cách hành chính. 이 지역 경제는 지속적으로 높은 성장률을 기록해왔으며 산업, 건설 및 서비스 부문이 지역 총생산 GRDP의 90%를 차지합니다. 2022년 이후 이 지역은 예산 자립을 달성했으며 전국 63개 성 및 시 중에서 1인당 소득 12위를 기록하고 디지털 전환, 혁신 및 행정개혁 분야에서 높은 지표를 달성했습니다. Đều xếp trong nhóm 15 địa phương cao nhất, thực hiện có hiệu quả chiến lược phát triển kinh tế, xã hội theo hướng xanh, bền vững và hài hòa, dựa trên các giá trị nổi trội, độc đáo, đặc sắc riêng có về văn hóa, lịch sử, tự nhiên, sinh thái, phát triển kết cấu hạ tầng đồng bộ, hiện đại gắn với xây dựng đô thị di sản, đẩy mạnh phát triển công nghiệp văn hóa, kinh tế di sản, đổi mới sáng tạo, đã hình thành được một số ngành công nghiệp chủ lực, trụ cột là công nghiệp sản xuất, lắp ráp ô tô, phát triển nông nghiệp sinh thái đa giá trị, đã cơ bản đạt các tiêu chí tỉnh nông thôn mới. 모든 지역이 상위 15위권에 랭크되었습니다. 이들은 뛰어난 고유의 문화, 역사, 자연 및 생태적 가치를 기반으로 녹색, 지속 가능성, 조화를 지향하는 사회경제적 발전 전략을 효과적으로 이행했으며 문화유산 도시 건설과 연계된 현대적인 인프라를 구축하고 문화산업, 문화유산 경제 및 혁신의 발전을 촉진했습니다. 자동차 제조 및 조립 산업을 중심으로 여러 핵심 산업을 육성했으며 다기능 생태 농업을 발전시켰고 신농촌성으로서의 기준을 기본적으로 충족했습니다. Văn hóa, xã hội phát triển toàn diện, an sinh xã hội được đảm bảo. Hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng. Quốc phòng, quân sự địa phương được tăng cường, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo. Công tác xây dựng, chỉnh đốn đảng và hệ thống chính trị được tập trung thực hiện đồng bộ, toàn diện, có hiệu quả. Vị thế của tỉnh Ninh Bình được nâng cao, là điểm đến hấp dẫn của du khách và các nhà đầu tư. 문화와 사회가 전반적으로 발전했고 사회 안전이 확보되었습니다. 국제 통합이 더욱 심화되고 있으며 지역 방위 및 군사력이 강화되어 정치적 안정과 사회 질서가 보장되고 있습니다. 당과 정치체제 건설 및 개혁 사업이 전면적이고 효과적이며 조화롭게 추진되었습니다. 닌빈성은 위상이 높아져 관광객과 투자자들에게 매력적인 지역으로 거듭났습니다. Tỉnh Ninh Bình tiếp tục kiên định, tập trung cao thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ chiến lược theo quy hoạch tỉnh Ninh Bình thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt. Quyết tâm phấn đấu xây dựng và phát triển tỉnh Ninh Bình đến năm 2030 cơ bản đạt các tiêu chí và đến năm 2035 trở thành thành phố trực thuộc Trung ương với đặc trưng đô thị di sản thiên niên kỷ, thành phố sáng tạo. 닌빈성은 총리 승인을 받은 2021에서 2030년 닌빈성 계획 및 2050년 비전에 따라 전략적 목표와 과제 이행에 확고하고 집중적으로 매진하고 있습니다. 닌빈성은 2030년까지 기본 기준을 충족하고 2035년까지 천년문화유산 도시 및 창의도시의 특성을 지닌 중앙직할시로 발전시키기 위해 건설 및 개발에 총력을 기울이고 있습니다. Xứng tầm với vị thế, tầm vóc lịch sử, giá trị đặc biệt của cố đô Hoa Lư, giá trị nổi bật toàn cầu của di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới quần thể danh thắng Tràng An, địa bàn chiến lược về quốc phòng, an ninh, mắt xích trọng yếu kết nối giữa vùng Bắc Trung Bộ với vùng đồng bằng sông Hồng,
giữa vùng Tây Bắc với phía Nam hành lang kinh tế ven biển Vịnh Bắc Bộ. 호화로 고대 수도의 위상, 역사적 중요성, 그리고 특별한 가치에 걸맞게 장안 경관복합지구 세계문화자연유산은 국가방위 및 안보의 전략적 지역이자 중북부 지역과 홍강 삼각주, 그리고 서북부 지역과 통킹만 남부 연안 경제 회랑을 연결하는 중요한 연결고리로서 탁월한 세계적 가치를 지니고 있습니다. Kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh Đinh Tiên Hoàng đế và khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2024 là dịp để giáo dục truyền thống yêu nước, các giá trị văn hóa tốt đẹp, ý chí độc lập, tự chủ, thống nhất và khát vọng hòa bình của dân tộc ta, thể hiện lòng thành kính, sự tri ân sâu sắc công lao, những đóng góp to lớn của Đức Đinh Tiên Hoàng đế và các bậc tiền nhân. 2024년 딘 티엔 호황 황제 탄생 1100주년 기념 및 호화로 축제 개막은 애국 전통, 고귀한 문화적 가치, 독립의지, 자립심, 단결, 그리고 우리 민족의 평화에 대한 염원을 알리고 딘 티엔 호황 황제와 우리 선조들의 위대한 공헌에 깊은 존경과 감사를 표하는 기회입니다. Làm sâu sắc hơn về tầm vóc lịch sử, giá trị đặc biệt, vai trò to lớn của triều đại nhà Đinh, nhà Tiền Lê, của nhà nước Đại Cổ Việt và của vùng đất cố đô Hoa Lư, Ninh Bình trong tiến trình lịch sử dân tộc, đồng thời tôn vinh các giá trị vững bền và sức sống mãnh liệt của di sản văn hóa phi vật thể lễ hội Hoa Lư, thúc đẩy trách nhiệm bảo tồn, phát huy truyền thống lịch sử, văn hóa đối với các cấp ủy đảng, chính quyền và nhân dân, phục vụ phát triển kinh tế, xã hội, xây dựng quê hương, đất, nước phồn vinh, nhân dân hạnh phúc. 딘 왕조, 초길의 왕조, 다이꼬비의 국가, 그리고 고대 수도 호화로 닌빈이 국가 역사 과정에서 지닌 역사적 중요성, 고유한 가치, 그리고 막대한 역할에 대한 이해를 심화시키고 호화로 축제 무형문화유산의 지속적인 가치와 생동감을 기리며 당위원회, 정부기관, 그리고 국민 모두가 역사문화적 전통을 보존하고 진흥해야 할 책임감을 고취하여 사회경제적 발전과 번영하는 조국 건설, 그리고 국민의 행복을 증진하는 데 기여하고자 한다. Tại buổi lễ, đồng chí Đoàn Minh Huân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy đã khởi trống khai hội. 이날 행사에서 도안민 환당 중앙위원회 위원 겸 성당위원회 서기는 북을 치며 축제의 개막을 공식적으로 알렸습니다. Tiếp đó là chương trình nghệ thuật đặc sắc kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh Đinh Tiên Hoàng đế và khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2024 với chủ đề Sứ mệnh đế đô, gồm 2 phần, chương Y, thống nhất Giang Sơn, mở xưng Hoàng đế, phục hưng dân tộc, chương 2, Ninh Bình ngày mới dòng chảy non sông. 다음은 딘 티엔 호황 황제 탄생 1100주년과 2024년 호화로 축제 개막을 기념하는 화려한 예술 프로그램입니다. 황도의 사명글 주제로 한 이 프로그램은 두 부분으로 구성됩니다. 제1부, 국가통일, 황제 즉위 선포, 그리고 민족 부흥. 제2부, 새로운 시대의 닌빈, 땅과 강의 흐름. Các tiết mục nghệ thuật được trình diễn bởi các ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng, chuyên nghiệp, với hệ thống âm thanh, ánh sáng hiện đại và trình diễn đợt online đã nêu bật thanh âm cội nguồn về sứ mệnh đế đô, sự nghiệp đánh dẹp và thu phục 12 sư quân, thống nhất Giang Sơn về một mối, lập nên nhà nước Đại Cổ Việt. Đồng thời, làm nổi bật sự phát triển mạnh mẽ của miền cố đô lịch sử trong ngày mới. Thiên nhiên say lòng, con người thân thiện đang không ngừng đổi thay diện mạo, bứt phá đi lên. 유명하고 전문적인 가수와 예술가들이 선보이는 예술 공연은 현대적인 음향 및 조명 시스템과 드론 라이트 쇼를 통해 이 지역의 기원, 황도의 사명, 12개 군벌을 제압하고 나라를 통일하여 대베트남 국가를 건설하기 위한 투쟁을 조명했습니다. 동시에 역사적인 고대 수도가 새로운 시대에 힘차게 발전하는 모습, 매혹적인 자연, 끊임없이 변화하며 발전을 거듭하는 친절한 사람들의 모습도 부각했습니다. Hơi thở cuộc sống hiện đại hòa cùng những giá trị văn hóa, lịch sử đã vẽ nên bức tranh Ninh Bình đầy hương sắc, góp phần lan tỏa các giá trị văn hóa, di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh của Ninh Bình tới đông đảo nhân dân và du khách thập phương. 현대 생활의 숨결과 문화적, 역사적 가치가 조화롭게 어우러진 닌빈은 생동감 넘치는 모습을 보여주며 그 문화적 가치, 역사 유적, 아름다운 경관을 전 세계 사람들과 관광객들에게 널리 알리는 데 기여하고 있습니다. Ngay sau chương trình kỷ niệm là màn bắn pháo hoa tầm thấp, qua đó động viên tinh thần,
tạo khí thế phấn khởi, sức mạnh đoàn kết trong cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang và các tầng lớp nhân dân tỉnh Ninh Bình, tiếp tục xây dựng quê hương, đất nước ngày càng văn minh, giàu đẹp. 기념 행사 직후에는 적어도 불꽃놀이가 이어졌습니다. 이는 간부, 당원, 군, 그리고 님빈성 모든 계층의 주민들의 사기를 북돋고 열정적인 분위기를 조성하며 단결을 강화하여 더욱 문명화되고 번영하며 아름다운 조국을 건설해 나가도록 독려하는 데 목적이 있었습니다.